Tổ yến sào Asian Business là nguồn dinh dưỡng quý giá từ thiên nhiên. Yến sào Asian Business có chứa hàm lượng protein cao và chứa hơn 18 loại axit amin, hơn 31 nguyên tố vi lượng cần thiết cho cơ thể con người. Tác dụng của yến sào, tổ yến Asian Business giúp bồi bổ sức khỏe con người, tăng cường sức đề kháng, bổ sung dinh dưỡng, bổ phế, kích thích tiêu hóa, vị giác, tăng cường khả năng chuyển hóa cũng như hấp thụ chất dinh dưỡng. Yến sào Asian Business là nguồn thực phẩm giàu dinh dưỡng cho bé, cho trẻ em, cho bà bầu, cho người già, người bệnh, nam giới, nữ giới và tất cả thành viên trong gia đình của mọi nhà. Hãy cho phép thương hiệu được chia sẻ đến quý khách những giá trị tinh hoa của yến sào châu Á.